Thao xin cảm ơn quý vị vẫn giữ màn hình của Phương Thao Talk Show và Sài Gòn TV. Kính thưa quý vị, có nhiều câu hỏi gửi đến cho Phương Thảo và ngày hôm nay Phương Thảo rất là hân hạnh được mời luật sư tới đây. Chị Linh ơi, cái ông luật sư này chắc là thích người Việt Nam mình lắm, tại vì có nhiều cái chương trình mà Phương Thảo thấy là ông rất là gắn bó với người Việt Nam, và đặc biệt là today Alan is coming to my show and most of my viewer is người Việt Nam, and so chị có thể cho biết thêm tí xíu về người luật sư bên cạnh Phương Thảo hay không trước khi Phương Thảo đặt những cái câu hỏi tiếp theo ạ? Cảm ơn Phương Thảo. Kính thưa quý vị, ông Alan Matheson là luật sư của cộng đồng chúng ta khoảng trên 10 năm. Thì chị Linh rất là hân hạnh làm việc với Alan khoảng 7-8 năm rồi. Và kính thưa quý vị cũng biết là vợ của Alan là Việt Nam đó quý vị. We're not talking bad about you. We just trying to explain the love that you have, of course, to all your clients, but especially to the Vietnamese. Yeah, for my understanding, the Vietnamese community has been very, very kind to me, especially Vietnamese women. Alan, for my understanding, your wife is Vietnamese. Am I correct? Yes, that's correct. Do you speak Viet? Một chút. Can you say something? Yeah. So if I were to talk bad about you, you know, right? Yeah, my ears are burned. Oh, he knows. Yeah. Và Phương Thảo hy vọng rằng Alan will come back a lot more, so we can get your experts and let us get back all the joke aside. Let's get back to the business at hand. Kính thưa quý vị, thì chắc là quý vị cũng biết là nếu như mà đã có vợ người Việt Nam thì chắc chắn là ông ta dù sao cũng gần gũi với cộng đồng người Việt của mình hơn nhiều những người luật sư khác. Nhưng mà Alan, we talked about the deed, how important it is, the option period, and now let's talk about the disclosure. Kính thưa quý vị, khi mà mình list một cái nhà để bán đó thì Phương Thảo thường gặp một cái tình trạng như là các cô, các chú, các bác có những cái vật hoặc là những cái việc trong nhà mà nó xảy ra, có thể nói với người broker của mình nhưng mà không có muốn người broker của mình nói với cái người mua. Thì ngày hôm nay Phương Thảo muốn đặt câu hỏi là như vậy thì người broker hoặc là quý vị có bị ảnh hưởng gì vì vấn đề luật pháp hay không? Thì đó là câu hỏi mà Phương Thảo sẽ hỏi. I'm going to ask you this. Most of the time when we go in and agent, realtor, broker, come in and list a house, and the owner usually might know some facts, some defects about the house, but they disclose to their agent, but they don't want the agent to disclose to the seller. So is there an obligation, law obligation that the owner or the agent have to disclose? Yes, actually there is. The agent for sure has a very definite obligation. They cannot make a material representation that would induce a buyer to make the deal. Right. If they do, they're subjecting themselves to charge of fraud. Right. They're also not protected from the Texas Deceptive Trade Practices Act. There's a general exemption for real estate agents from that, but if they've engaged in a fraudulent transaction, they're not exempt from it. And that subjects them to what are called treble damages. So for example, if the court found that they had committed fraud and awarded $10,000, that could be automatically tripled to $30,000. For the agent? To the agent, yes. Wow. Or for whoever is found guilty of committing the fraud. Can the agents refuse to list the transaction if it was not disclosed? Sure, of course. The agent has the ability to refuse to take a. But once the agent refused to accept that transaction, is the agent released from the responsibility of disclosure? Depends. I guess they would be if I'm understanding if someone asks, right? Yeah, if I'm understanding your question correctly, you're saying that so the agent, the listing agent is refusing to accept list this property. So yeah, they're released from their obligation. I would believe they don't have any further obligation to anybody because they're not accepting this offer or this deal. On the other hand, if they continue to represent the same seller, then they would need to disclose to any potential buyers in the future. What are something that they have to disclose? Material defects, foundation problems, major structural defects that are, especially to like load-bearing members. I would imagine
even there've even been cases where, you know, if a murder has occurred in the house, that something like that would need to be disclosed to a potential buyer, because that's the kind of thing that some people might not be, you know, they might be consider it too spooky. Yeah, here we are right after Halloween. We're talking about spooky, and we were going to go back about spooky. Thưa quý vị, thì theo như luật sư giải thích là mình phải nói cho cái người mua, nếu như mình biết được nhà mình có những cái vấn đề mà có thể hại người ta, thí dụ như là foundation hoặc là những cái gì mà có thể có trách nhiệm về tiền bạc nó hơi nặng nề một tí. Cái thứ nhất là đối với Phương Thảo đó, thì khi mà quý vị có một cái vấn đề gì đó mà hư hoặc là không tốt về cái nhà mình, cái tốt nhất là hai việc mình cần phải làm. Điều thứ nhất là mình nói cho người ta biết, nhưng mà quý vị, nếu mà quý vị chọn để sửa thì nên mướn người sửa đi, tại vì nhiều khi cái sửa đó nó rẻ hơn là cái tiền mà bị người ta trừ. Ví dụ người ta nói cái nhà mình 200.000 mà tại vì cái foundation nó bị crack một chút xíu, người ta lại down xuống 10.000, trong khi đó mình sửa chỉ có tốn 3.000 thôi. Còn nếu mà thực sự mình không sửa thì mình có thể nói là ok, nó có một cái này mà tôi không biết có phải foundation hay không, nhưng tôi dành 5.000 riêng. Nếu mà người nào mua nhà của tôi dành 5.000 riêng để mà sửa cái nhà đó. Nhưng mà cái việc mà không nói, hầu như là theo như ông luật sư đây thì chắc chắn là cái đó không đúng, vì theo luật pháp mình cần phải nói. Đặc biệt là những người agent, nếu mà quý vị không nói, ví dụ quý vị đại diện một ai đó mà quý vị không nói thì cái tiền phạt của quý vị có thể lên tới 3 lần. Tức là rất là nặng, phải không ạ? Nhưng mà nếu mà mình thấy chủ nhà mà đòi là mình không nói thì người agent có quyền không nhận cái nhà đó để list. Thì đó là cũng là một cái điều mà ngày hôm nay Phương Thảo muốn nhấn mạnh là quý vị ơi, thực ra ai mua thì cũng nên biết là khi mình đang mua cái gì. Thì phước phần của mỗi người mỗi khác. Nếu như mình thực sự nói nhà của mình bị cái gì đó mà người ta đồng ý mua, sell as is, mà người ta đồng ý mua thì cái đó là chuyện của người ta. Nhưng mà nếu mà mình biết thì mình nên nói, đúng không ạ? Có một số case, có nghĩa là một client gọi lại, thì trong đó là Yến Linh thấy là có nhiều khi người Việt của tụi mình thì rất là tiếc cái tiền inspection. Cái tiền inspection là có 500 hay là 700. Kính thưa quý vị, nhưng mà người Việt Nam của mình thì thôi không sao, rất là dễ dàng. Nhưng kính thưa quý vị, đừng có tiếc 300 hoặc là 500 inspection đó, tại vì nó có thể mình sẽ tốn 3.000 hoặc là 30.000. Giống như Phương Thảo mention là foundation, nhiều khi cái một lần nước đó chỉ có mấy trăm bạc thôi. Nhưng mà inspection, tại vì cái người inspection mà cũng những trong những cái sự việc nữa là khi mà inspection thì Yến Linh nghĩ quý vị nên tìm inspection của mình. Nó có vẻ như là tin tưởng hơn. Tại vì cũng có một sự thư kiện, một số việc thư kiện cũng là chọn inspection people. Cho nên là Yến Linh khuyên quý vị nên cẩn thận và đừng có sợ tốn tiền. 300-400 đó là không có đáng. Và cũng tiếp theo cái câu trả lời của Alan là nếu như mà trong nhà của mình có người bị chết thì mình bắt buộc mình phải nói. Thì ông nói là có người bị giết chết. Nào, cái chữ đó nó khác đối với người Việt Nam. Tại vì nếu mà bị chết có thể là bị bệnh chết và cũng có thể bị giết chết. Nếu mà bị giết chết thì bắt buộc phải nói. Nhưng mà Vương Thảo bây giờ hỏi là nếu mà có người trong nhà bị bệnh mà qua đời trong nhà thì có nên nói hay không? Thì đó là câu hỏi mà Vương Thảo sẽ hỏi tiếp nhé. Alan, you have mentioned earlier that if someone murdered in the house, you are now have to disclose. My question to you is this: what if they're sick and they die in the home? Now, Vietnamese people are very superstitious. Yes, I'm aware. And we afraid of ghosts. Right. And so, if someone is elderly, for example, it had nothing to do with the house, but they die in that house, is the owner have an obligation to disclose? Honestly, I don't believe they would. Okay. My guess is if it was a michang, they're not going to mention anything about it. It's just not going to be something they're concerned with. On the other hand, if they're người Viet, then they're not going to say anything about it because they want to sell you the house. Either way, it's not disclosed. That is my example. That's not disclosed. I bought the house in Oklahoma, actually my current house right now. So I bought from like he said Mỹ trắng, người Mỹ trắng đó quý vị, that white people. So I bought the house in Oklahoma 2008. When I bought it, the husband died in the house, so they didn't say anything. But the Vietnamese neighbor, told us, like say, "Do you know her husband died there?" So actually, I picked up a phone
And I called it. So did your husband die in In the the house or at the hospital? He got a heart attack and And died she died in the hospital. And you know, I said, okay, peace. But you know what? The first 3 months, I was scared too. Sợ ma. Well, you know, when it comes to real estate, if someone died in the house, my understanding is if it's not cost because of the home, But I don't think then that you're not you disclosed. don't have to tell Yeah. the seller. Yeah. Yeah, I don't think so. There's no certain law about those. Well, let's just say that we have a peace heart. So regardless what how you home, you in. And Phương Thảo muốn làm người tốt. Sẽ Ngủ ngon giấc phải ngủ không? ngon giấc. Nếu như mà quý vị mua nhà thì đương nhiên là mình muốn những cái mà không có được may mắn lắm, Right. là không có xảy ra trong cái nhà. Nhưng mà thực ra quý vị ơi, mỗi cái nhà nó nằm trên một cái miếng đất, mà miếng đất đó không ai trong chúng ta biết được ở dưới nó có cái gì cả. Cho nên cái tốt nhất là trước khi mua nhà, điều đầu tiên là chọn cho mình một ngôi nhà mà mình vô mình cảm thấy thoải mái, mình vô mình cảm thấy gia đình an lành, và mình vô mình sửa soạn nhà cửa cho sạch sẽ. Nhà sạch thì mát, bát sạch ngon cơm, phải không ạ? Well, we will talk about this closer, and I only have a couple more minutes. I hope that we can talk more about sell by owner and all that, but I only have a couple minutes, and I just wanted to once again thank you for coming to the program, and I wish I had you more and more and more so we can talk more, especially about nước mắm and all the other stuff. Oh, thank you so much. It's been a pleasure And to be I'm here. sure your wife already trained you how to eat nước mắm, xì dầu, and all that stuff. And how to say yeah. That's right, and thank you. But I am very privileged to be here and have you here in the program to kind of set forward some of the questions that we have all the year. But as a broker, we kind of know, and then we train and we knew, but then we're kind of faded away as time went by, you know. And so I'm really appreciate that. Well, thank you so much. Here It's been a today pleasure with to be us. here. Thank you so much. And xin chị Linh gửi lời chào tới quý vị khán giả. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe chương trình Phương Thảo Talk Show. Yến Linh xin hẹn gặp quý vị trong những cái chương trình tới. Yes. Và Phương Thảo một lần nữa xin cảm ơn quý vị thật nhiều đã đón nghe chương trình Phương Thảo Talk Show. Và kính thưa quý vị, tất cả những cái câu hỏi mà quý vị có liên quan tới vấn đề địa ốc cũng như loan, hoặc là luật mua nhà, hoặc là thuế má, xin quý vị hãy gọi cho Phương Thảo ở số điện thoại 817 881 2524, hoặc là quý vị có thể gửi về cho Phương Thảo ở phương-thảo-show@gmail.com. Phương Thảo một lần nữa xin kính chúc quý vị sức khỏe thật nhiều và an cư lập nghiệp. Xin cảm ơn quý vị.